Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 280, ngay khi Thạch Hạo dùng sức một mình lần lượt lấy mạng 83 sinh mạng thì ngay lập tức cô tộc, cổ tăng sa đọa và vô úy sư tử đã tới. Tiếp đó, Hoang đã bị đám người cô tộc dẫn đi tới luyện dược điện. Luyện dược điện bị phong ấn, cửa lớn đóng chặt và tỏa ra phù văn lấp lánh. Ở phía dưới, rất nhiều người cũng tới để xem rõ cảnh Hoang bị đám người kia trừng trị. Còn ở phía xa kia, đám chí tôn cô tộc rất nhanh đã bắt tay vào quá trình trả thù. Nhất thời, một lão già muốn thông qua phương thức hầm luyện nhân thể đại dược để tinh luyện toàn bộ tu vi, pháp tắc và đạo quả của Thạch Hạo thành tinh hoa đan dược. Bất kỳ ai nuốt viên đan dược này đều có cơ hội chạm tới con đường lấy thân làm chủng. Cho dù không đi theo con đường này thì cũng có thể kế thừa vô số công pháp và chiến kỹ cường đại trên người Thạch Hạo. Phương thức này cực kỳ tàn độc. Dưới ngọn đạo hỏa do chí tôn cô tộc thôi động thiêu đốt, da thịt và huyết khí của Thạch Hạo không ngừng bị bốc hơi ra ngoài cơ thể. Xung quanh cơ thể Thạch Hạo, từng đạo phù văn như những sợi xích sắt xuyên qua khiến hắn phải chịu những cơn đau xé lòng. Xương cốt gãy vụn từng khúc, một thân đạo hạnh bị xé nát hoàn toàn, pháp lực trong cơ thể cạn kiệt không còn sót lại chút gì. Cả người Thạch Hạo bây giờ đã trực tiếp trở thành một phế nhân đúng nghĩa. Nếu không phải vì các bất hủ chi vương dị vực đi tới táng địa vẫn chưa trở về và còn cần giữ lại Thạch Hạo để dò xét bí mật trong thức hải của cậu, thì Thạch Hạo đã sớm bị chí tôn cô tộc luyện đến mức hình thần câu diệt rồi. Mặc dù Thạch Hạo giữ được tính mạng nhưng cũng chỉ còn thoi thóp nửa cái mạng. Chí tôn cô tộc chỉ miễn cưỡng bảo hộ được nguyên thần của cậu, còn nhục thân và đạo cơ gần như bị hủy hoại hoàn toàn. Đừng nói là bật lại, ngay cả hành động bình thường cũng không làm nổi. Nhìn thấy chí tôn cô tộc ra tay tàn độc như vậy, Mạc Tiên có mặt tại đó cũng phải sững sờ, vô cùng lo sợ Thạch Hạo sẽ cứ thế ngã xuống trong dược lô. Ngay cả các chí tôn đế tộc cũng không nhìn nổi nữa, cảm thấy thà rằng ban cho cậu một cái chết thống khoái, còn hơn là để cậu phải chịu đựng cái tội sống sờ sờ này. Nhưng dù Thạch Hạo chỉ còn một hơi tàn, chí tôn đế tộc cũng không dám để cậu thực sự xảy ra chuyện. Bọn họ sợ nhất là sau khi bất hủ chi vương trở về, nhìn thấy Thạch Hạo bị khanh hạ thành ra bộ dạng này sẽ giáng tội trách phạt. Thế là chí tôn đế tộc đã lớn tiếng trách mắng cách làm quá khích của chí tôn cô tộc ngay trước mặt mọi người. Sau đó lập tức liên lạc với các cường giả khác, bàn bạc đối sách, tìm cách trị thương cho Thạch Hạo, muốn kéo cậu về từ trạng thái cận tử và khôi phục chiến lực. Sau khi mọi người bàn bạc, đều nhất trí cho rằng chỉ có Phượng Hoàng chân huyết mới có thể giúp Thạch Hạo niết bàn trùng sinh. Chí tôn đế tộc và nhất mạch Đoạn Lạc huyết hoàng vốn không có giao tình, nhưng để giữ mạng cho Thạch Hạo, bọn họ vẫn quyết tâm chơi lớn, đích thân chạy tới phần thiên chi địa, nơi cư ngụ của huyết hoàng, để tới tận cửa cầu xin. Trong lúc chiếc quan tài băng chứa Thạch Hạo được mang đi, Xích Mông Hoàng, hậu nhân kiệt xuất của Xích Vương thuộc đế tộc, đứng nhìn theo với đôi mắt đầy sát khí, thề sẽ tự tay kết liễu Thạch Hạo để trả thù cho người thân Xích Phổ vừa bị Mệnh Thiên Chính bắt giữ. 2 ngày sau, các chí tôn mang quan tài băng của Thạch Hạo trở lại phần thiên cổ địa. Để bảo vệ quan tài không bị nung chảy, các chí tôn đành cùng nhau ra tay gia cố phong ấn. Vừa tới nơi, huyết hoàng đã xuất hiện chào đón mọi người, rồi trực tiếp đưa Thạch Hạo tới nơi chứa tinh huyết. Khi ngón tay Thạch Hạo chạm vào chiếc bình cổ thứ nhất, dòng huyết sắc bên trong lập tức dao động thành công ngoài dự đoán. Tiếp đó, hắn thử tiếp xúc với chiếc bình thứ hai, chứa một giọt chân huyết đỏ tươi vô cùng quý giá của đại nhân vật. Giọt huyết sắc này cũng rung động kịch liệt. Huyết hoàng vô cùng ngạc nhiên, còn các chí tôn thì tò mò để Thạch Hạo tiếp tục thử nghiệm. Thạch Hạo lần lượt tạo ra cảm ứng với hàng loạt bình chân huyết khác nhau. Tuy nhiên, Thạch Hạo dừng lại trước một chiếc bình nhỏ bằng xương trắng trong suốt, bên trong chứa dòng huyết sắc màu đỏ sậm thâm đen, tựa như thối rữa, không hề phát ra hào quang hay khí tức đại đạo. Khi chí tôn đế tộc gặng hỏi, huyết hoàng đáp ngắn gọn rằng loại huyết sắc này bá đạo hơn tất cả các chân huyết khác. Thạch Hạo lập tức đưa ra lựa chọn chiếc bình này, khiến huyết hoàng dù có chút không nỡ nhưng vẫn gỡ bình xuống trao cho hắn. Lấy được giọt hoàng huyết bá đạo, các chí tôn đặt chiếc bình xương trắng vào quan tài cùng Thạch Hạo rồi lập tức hộ tống hắn trở lại Tiên Đài Sơn. Tiếp theo đây, Thạch Hạo chuẩn bị dùng hoàng huyết nghịch thiên kết hợp với năng lượng tẩm bổ nguyên thần của Tiên Đài Sơn để tái sinh lột xác. Hoàng huyết quả thực đã dẫn động niết bàn chi lực, khiến cơ thể Thạch Hạo bắt đầu tái sinh. Thế nhưng trong huyết sắc của Đoạn Lạc huyết hoàng lại mang theo hắc ám chi lực và ố quan bất tường. Điều này trực tiếp khiến quá trình niết bàn của Thạch Hạo đột phát biến cố. Đạo tắc trong cơ thể liên tiếp đứt gãy, cậu lại một lần nữa rơi vào nguy cơ sinh tử. Và liệu rằng Thạch Hạo có thể tái sinh sau khi bị giày vò hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!